với kênh Chê Ta TV của mình. Nãy giờ mới đi xuống dưới đất ngồi cắt xỉa ba cái xốp, mà anh này anh lên xí chỗ à. Đại ca của mình này, xuống không? Đi chạy xuống nè. Xỉ cái chỗ. Đây các bạn, hôm nay mình chế chiếc thuyền airboat từ cái cục xốp mà kê tủ lạnh đó, mình mới lựa kiếm được gục. Nãy giờ ngồi cắt tỉa ở dưới đất đó, bởi cho nên anh đó anh mới lên anh xí cái chỗ của mình. Đây mình dùng một cục pin 3,7V, một pin nhỏ xíu à, cho nó nhẹ chiếc tàu, với một cái động cơ Coret nhỏ xíu luôn. Mình dùng một bộ tay và mặt điều khiển hai kênh nữa mà, kênh lái với một kênh ga thôi. Đây mình dùng một cái servo lái. Rồi bây giờ bắt đầu tiến hành làm thôi các bạn. Mình rọc cái rãnh này cho nó thoát hơi, nó đẩy cái tàu đi nhanh hơn xíu.